Chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn món phở bò nước trong và không cần mì chính. Các bạn thấy là nước như thế này là trong phải không ạ? Theo mình thì nước dùng phở bò màu có thể tối một chút, miễn là không vẩn đục thì là nước trong. Nhưng có nhiều bạn thì lại thích nước dùng trong kiểu trong sáng, trong trắng lên đấy. Vậy nếu thích trong sáng và trong trắng thì mình sẽ chỉ cho các bạn dùng xương gì, ninh xương thế nào để nước dùng trong sáng và trong trắng. Và nếu bạn nào dị ứng với mì chính thì cứ nấu theo mình không cho một tí mì chính nào cả, mà nước dùng vẫn ngọt mềm mà không bị ngọt khé như cho mì chính. Hôm nay nhà mình có một bạn khách Tây đến ăn và bạn rất thích món phở của Việt Nam. Mà không chỉ riêng món phở, tất cả những món gì có nước thì bạn đều ăn hết nước như thế này. Hôm nay mình nấu thịt bò bắp và chỗ nguyên liệu này thì mình sẽ nấu được 5 bát phở. Ở đây là 622g thịt và mình sẽ bấm cân về số 0 để mình cân xương. Xương thì cân được 722g các bạn ạ, như vậy là xương với thịt xấp xỉ bằng nhau. Các bạn dùng xương ống trắng của bò như này thì nước nó sẽ trong, còn nếu mà dùng xương khớp xương đầu gối, xương khớp thì là nước nó sẽ bị đục. Nếu mà có ít xương mà muốn bổ sung thêm thì các bạn có thể mua xương lườn gà. Xương lườn gà rất là thơm và trong nước. Nguyên liệu tiếp theo là phở khô. Mỗi người sẽ cần 2 cái miếng phở vuông như thế và mình dùng hiệu Oraisi. Hành khô, hành tươi, gừng, quế, hồi và thảo quả. Hôm nay mình thiếu rau mùi bởi vì mình không vào được chợ Việt Nam mua. Đầu tiên thì chúng ta sẽ ngâm xương bò với nước sôi khoảng 20 đến 30 phút để máu trong xương nó tiết ra. Thì khi mình ninh thì nó sẽ không bị ra nhiều bọt bẩn nữa. Miếng thịt bò thì mình cũng để vào đây mình trần luôn, nhưng mà không cần phải ngâm mà mình vớt ra luôn. Chúng ta ngâm xương để nó tiết ra cái máu bẩn, chứ không phải là ngâm xương để cho nó khử mùi bò, bởi vì là mùi bò rất là thơm. Mình thấy nhiều người mất công ngâm với rượu hay là giấm hay là gừng thì cái đấy là hoàn toàn không cần thiết. Thịt xương tươi thì không có mùi gì phải khử hết. Trong lúc ngâm xương thì mình sẽ tranh thủ làm những việc khác. Gọt vỏ củ gừng và cắt ra để nướng. Thanh quế và quả thảo quả thì mình cũng rửa qua, xong rồi mình cho lên bếp nướng cùng với hoa hồi và hành gừng. Sau chừng nửa tiếng ngâm xương thì nó đã tiết ra máu bẩn và mình đổ nước đi, xong rồi mình rửa lại qua. Xương đã sạch rồi thì bây giờ mình sẽ đổ nước sôi và mình ninh. Cần phải có 3 lít nước dùng cho 5 bát phở. Khi ninh thì nước nó sẽ còn cạn đi, cho nên là mình đổ khoảng 3,5 lít. Cho vào 2 thìa cà phê đầy muối. Vớt hết sạch cái bọt bẩn ra. Xong rồi chúng ta sẽ bật nhỏ lửa hết cỡ. Cho vào 2 viên đường. Gừng, quế, hồi, hành, thảo quả thì mình đã nướng ở đây và mình bật bếp nhỏ thôi thì nó sẽ không bị cháy. Bây giờ nó đã thơm rồi thì mình sẽ cho tất cả vào, trừ hành thì mình bớt lại. Nếu mà cho hành vào bây giờ thì nó sẽ bị nhũn và mùi nó không thơm. Bây giờ thì mình đã bật bếp nhỏ nhất và mình đậy vung vào. Bây giờ thì mình sẽ thái nhỏ hành lá và phần hành trắng ở trên thì mình sẽ chẻ nhỏ. Mình đun khoảng hơn 1 tiếng thì là thịt bò đã nổi lên và nó chín rồi thì mình sẽ tắt bếp đi và mình ngâm một lúc. Ngâm thịt bò đến khi nguội để cho thịt bò nó không bị khô và nó không bị teo. Và lúc này thì mình cũng cho những củ hành nướng vào. Bây giờ chúng ta sẽ ngâm bánh phở vào nước lã khoảng nửa tiếng. Bây giờ thịt bò đã ngâm một lúc rồi thì mình sẽ bỏ ra để còn thái. Bánh phở ngâm mềm rồi thì ta sẽ chắt nước đi. Sau khi ninh xương và vớt miếng thịt ra thì nước nó cạn đi thì mình sẽ cho thêm nước sôi vào. Chúng ta ninh xương lâu nhất là từ 1,5 tiếng đến 2 tiếng thôi các bạn ạ. Nếu ninh lâu xương nó sẽ giã ra, những cái tủy mỡ trong xương nó sẽ tụt ra khỏi xương gây đục nước. Khi nào cái thịt xung quanh xương nó dừ ra là được, chứ ninh nhiều tốn điện vô ích.
Xương bò mình biết chỗ mua rất rẻ, tính ra chỉ 1.000 Việt Nam đồng 1 cân. Nhưng nấu phở thì cần ninh với liều lượng chuẩn, không phải cứ thật nhiều xương hay là ninh suốt cả ngày mới là ngon. Tiết lộ với các bạn là nhà hàng nấu phở thì 1 cân xương ninh cho 15 lít nước dùng. Không phải nhà mình bán quán đâu mà là mình đi làm thì mình biết. Khi gần xong tất cả thì mình trần phở, mình dội nước sôi vào và ngâm độ 1 phút là chín. Mình nêm lại nước dùng. Với 3 lít nước dùng thì lúc đầu mình đã cho 2 thìa cà phê đầy muối và 2 viên đường. Bây giờ cho thêm khoảng 2 thìa canh bột nêm. Các bạn hãy tự điều chỉnh lại cho vừa khẩu vị của gia đình mình. Muốn cho thêm nước mắm thì các bạn có thể cho vào lúc này, chứ đừng cho vào lúc đang nấu, nó sẽ bị chua nước. Chúng ta sẽ dùng bát sâu và bày phở chỉ ở mức non nửa bát để có thể chan được nhiều nước. Bát phở nhìn sẽ không bị đặc và chúng ta ăn từ đầu đến hết bát mà phở không bị nguội. Phở đã hoàn thành rồi các bạn. Chỉ với 2 viên đường và một lượng xương vừa phải, chút bột nêm mà bát phở có vị ngọt thanh rất mềm. Không cần phải mì chính. Bát phở với yêu cầu nước trong và không mì chính chỉ có ở nhà mới có thể nấu được, chứ ra ngoài hàng thì không có các bạn ạ. Các bạn thấy là cách nấu rất đơn giản, thì vậy tại sao chúng ta lại không nấu ở nhà để cho gia đình mình được thưởng thức? Các bạn hãy thử nấu và chia sẻ thành quả của các bạn cho mình được biết nhé. Chúc các bạn thành công và đừng quên đăng ký kênh để xem các video tiếp theo của mình nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.